Xin chào các bạn. Hôm nay, Hà Thanh sẽ giới thiệu món cua ramen sốt tỏi là món ăn về thần thánh với hương vị chua ngọt đậm đà, kết hợp cùng mùi tỏi phi thơm lừng, kích thích vị giác vô cùng mạnh mẽ. Cách làm: chuẩn bị nguyên liệu: cua biển tươi sống 1.5 kg khoảng 4 con, me chín 150g, tỏi 5 củ, hành tím 3 củ, ớt tươi 2 quả, tùy thích, bột bắp 2 muỗng cà phê, gia vị: dầu ăn, nước mắm, đường, muối, tiêu xay. Các bước thực hiện: làm sạch cua, dùng dao nhọn đâm vào hõm dưới yếm cua để cua ngừng cử động, dùng bàn chải chà rửa thật kỹ cua. Cách yếm cua: bỏ phần phổi và lông, giữ lại gạch cua. Cắt cua thành miếng vừa ăn, giữ lại phần mai cua. Tỏi bóc vỏ, băm nhỏ khoảng 2/3 số tỏi, phần còn lại thái lát mỏng, cho dầu ăn vào chảo, đợi nóng rồi cho 1/2 tỏi băm, thái lát vào phi vàng giòn. Vớt tỏi ra để ráo dầu, cho 150g me vắt vào chén, thêm 150ml nước nóng, dầm đều rồi lọc bỏ hạt, lấy nước cốt me, thêm 3 muỗng canh đường, 2 muỗng canh nước mắm, 1/2 muỗng cà phê muối và ớt tươi thái lát. Khuấy đều, làm sánh, hòa tan 1 muỗng cà phê bột năng hoặc bột bắp với một ít nước lạnh. Dùng chảo đã phi tỏi hoặc chảo sạch, cho 1 muỗng canh dầu tỏi vào, phi thơm hành tím và tỏi băm còn lại. Tiếp tục đổ hỗn hợp sốt me đã pha vào chảo, đun lửa vừa. Khi sốt sôi, cho từ từ nước bột bắp đã hòa tan vào, vừa đổ vừa khuấy cho đến khi sốt sánh miệng lại. Nêm lại cho vừa miệng, cho cua đã làm sạch vào chảo sốt me. Đảo nhẹ nhàng, đều tay để sốt me bám đều vào từng miếng cua. Đun khoảng 12 phút cho cua chín kỹ và sốt cạn bớt, bám chặt vào cua. Hoàn thành và thưởng thức, cho cua ramen ra đĩa. Rắc tỏi phi vàng giòn lên trên cua. Trang trí thêm ngò rí và ớt tươi, thưởng thức, dùng ngay khi còn nóng. Món cua ramen sốt tỏi này ăn kèm với bánh mì để chấm sốt hoặc cơm trắng đều vô cùng tuyệt vời. Vị chua ngọt mặn cay và tỏi thơm lừng chắc chắn sẽ kích thích vị giác của bạn. Những điều lưu ý: cua cần được sơ chế thật sạch. Việc cắt cua thành miếng trước giúp cua dễ ngấm sốt me hơn. Không nên làm sốt quá đặc. Sốt me lý tưởng nên có độ sánh vừa phải để bao bọc được miếng cua mà không bị vón cục. Tỏi phải được phi vàng giòn và vớt ra ngay để ráo dầu, sau đó mới rắc lên sau cùng để giữ độ giòn. Bạn có thể thêm một chút gừng băm vào sốt để tăng hương vị ấm nồng. Cua ramen sốt tỏi là một trong những món ăn hải sản được yêu thích nhất bởi sự hòa quyện tuyệt vời của các hương vị. Vị chua thanh của me, vị ngọt mặn hài hòa của sốt và đặc biệt là hương thơm nồng nàn, giòn tan của tỏi phi đã biến món ăn này thành một địa thực phẩm. Lớp sốt me sánh mịn bao bọc lấy lớp vỏ cua đỏ cam hấp dẫn, khiến món ăn không chỉ ngon miệng mà còn cực kỳ bắt mắt. Đây là lựa chọn hoàn hảo cho những bữa ăn cuối tuần hoặc tiệc tùng. Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi. Xin chào tạm biệt và chúc các bạn có những bữa ăn thật ấm cúng và ngon miệng. Hẹn gặp lại quý vị trong video chia sẻ món ăn hấp dẫn tiếp theo.